19 cho thấy không? Yes, sir. À, làm gì? Ê, rồi là sắp về hết. Không một cái là khoảng khăn rồi là anh kim rồi hiện anh sắp xin chết. Nói đây vậy. अच्छा. एक पॉट है अच्छा है chị thấy không अच्छा है chị chuan thế ra xong đi cái này là don chân hơi đi nát kí cái này là đi rồi cho là 120 lên 90 xem là ở sang đâu có cái gì lên chứ à nó sẽ là 90 xem là các sông tung hơi tung tệ cho cái này sông công an hơi tệ cho cái thế à đó tôi mình 90 xem là đang đó draw another line draw another right segment draw another right segment okay here I'm drawing a line segment point A tắc here in 90 degree line 90 degree angle xem cái lỗ chúng ta sai tâm của cái degree ra này semicircle hả semicircle cái degree ra này 180 okay semicircle gần cho các bạn thì đã có sắp đến mà hay tại nhà nên khi mình point tất cả nhà nên thì zoom pha đến xuống nào zoom pha đến xuống nào cho cái mình radius của này into that. Oh, you can use any of the radius. So, using any of the radius, you draw a semicircle. Okay, now let me draw. Using point A as the center and with any radius, you draw a semicircle. So, when you draw a semicircle, the measure of this angle is 180. So if you divide 180, then it will be 90 degrees. And yeah, 90 về bây giờ 180 này. Không phải professor. Cái tài liệu này là bên nào này? Đây. In instrument box are there in the come on. Semicircle to 180 hey. Hết the train 0, 10, 20, thì là cái hết 180. Chúng ta nói xem con hết 180 thôi đi. Chú alai akan khelang. Alai khelang cái kan xem cho nó mình kan chắc hay alai kan theo nên cái gì cả. Compass kan coi lại kan sun. Axira. Về ở trên axis đó. Thế axis hết anh ya. Amor lại làm cái hết anh ya. Thế kan theo nên ta kan sun na zoom kan akan xem nga. Cho lắc coi cho nó mình hết là mà kan sun lên akan xem lên nga. Rồi. Đi men. Ora, hey, cái compass sao mà? Compass cái gì mà? Cái ta phải công cụ nào? Chưa em? Thì kia này, thì tôi đã giáo giống tôi là himo, đã chân vì ai giáo tôi thì yên tâm có cái gì? Nhưng mà đã chân vì ai giáo, thì tôi là gì mà giáo được cái này sẽ trả nhá. Hiểu? 네, 이렇게는 좋아. 시험아. 됐죠? 에 뭐하네? 레라 mấy 준량. 레라 mấy 준량. 해 딸이 준량아. 딸이 준량아. 됐죠? 대기. 이한. 왜? 네. 스케일이라. Scale kan, yan, in rin sa mga, rin sa tani, 90 degree lo ni thap, may adik hai kem hay, 90, ikap em, in do về khát kem, adik lo kan kem sen hay, hey, cái gì, cái tiền tiền mau la. Adik em này, mua, phải, em,
project đó là để không ai biết là compass không ai đâu hành gì khác không compass là bây giờ project đó là để không biết rồi mà nó compass mà thì thấp thấp vào ai mà compass này là có hành construction là hành gì đâu 60 degree 45 degree compass biếtใช่เพราะว่าอินโทรเอ็นลบนะลบนะชุนอ่ะเต้นชุนก่อนนะzoom pan zoom pan zoom pan ชุนก่อนเต้นชุนก่อนหัวเทียมเราที่เห็นในเตียงแค่ตอนนี้หัวนะเดี๋ยวตอนนี้ชุนอ่ะงอจนให้หิมะให้เจ้าเดี๋ยวเท่ากับป่วยง่ายให้เห็นแช่มตอนเดี๋ยวในเตียงงอตรอที่เรามาเทรนติเรโรเลยชุนเลโรเลยตันชุนเลโรเลยที่กุดเลยลำปังพันให้ตะวนนะที่กุดเลยอีชุนนะกุดดิกโลดิกทับง่ายนี่เฮ้ยให้ตะทับเพี้ยนง่ายโอ้อีกุดเลยลำปังพันเตียนบัตรตรโอ้ที่ผ่านเตียนรินซัมโรสเกลินรินซัมโรเตียนđi kèm đi kèm đi khoan đi khắp này cái thế chém tông trò hai thiệp em thiệp rất mơ lên đi xuống anh ấy đi rất thiệp một chút thiệp rồi cho nên lại lại thắt số là ổn đây lúc còn chân cả chân thuê này trên đó ổn đây là angin instant kan demonstrate an tak thiam ta chu class 9 tum example thla ko khan hetan ti nge trying to something no so on the khan perpendicular bicycle to khap draw ngai ta ngui het yang nghiêng ni la win mo het ti gen lo ni ta se igen kan ti ven tung am tu na ve tung chuan ti lai thi alai atak ta theo chỗ tiền chia tiền cái tiền à cái tiền phải tiền rồi你借到那里来去thế là ổn định chia rồi đấy ổn định cái cái sự nào xì là nè xì là cái sự nào đó cái tuổi giàu rồi tụi hả sao nghe chân về ai thì em suy rồi ăn xuyên trở lại đó chân về ai thì cái tuổi giàu rồi tốt cái rất tốt cái đó lên phần gì nào phần gì nào lên làm sao mà thế nó bị rìm tụt lên làm mà có rìm tụt cái gì thôi nó chỉ cần nó đào lại chân để làm mà không cần gì nào để cho thôi cái cần xuân liền thôi ạ xin này là mà cần xuân liền tại nhân mà tại nhân cần xuân liền đó để cho mà sao khó ở đâu cắt đòn ta này yêu cái này cái ăn cắt kalau tóc mày à cái đầu riêng thôi chứ này kia đây thì khi mình đã kỹ cần rìm rồi mà ở đây để sẽ đòn thấu ta này trên cần rìm rồi mà đây anh dùng ta thì phát alai chia rồi thì đó thấu ta này cần tiền trên nó cái này tiền là trên nó alai cần tiền rìm trên thì cái này ngày hôm nay ya zero trong phần cần tiền đó thì cái hey 1 2 3 4 5 hết ạ 5 3 5 thì đó thì thà ổn phân thì sẽ bồi được rồi đó hết thì dòng phân thì sẽ cái trên nan lại phát
ไล่แท้ที่เดียวคนลงเซอ๋อที่ลองคนเนี่ยลงเซป่วยลงตัวเนี่ยเช่นเช่นตัวเราโอ้ที่ฮันนินป่วยอ่ะก็เขาฉันป่วยเนี่ยฉันตัวอัดติดติดโรคมันเชื่อหรือเปล่าเนี่ยพาสเตอร์นับไปทุกสิ่งคุยสันเนี่ยโม่เงี้ยเงี้ยเราชอบโดนจิตตัวนี้ปฐุมเป็นเล็กกว่าเลยฮะปฐุมเป็นเล็กกว่านี่กูมาพักสต็อกระบบสิapa bukan siap itu kan aku intro siap tu kita ni kita tu ni dulu kita ni so buat tu ada tu kita siap betul siap siap tu siap sama sekali ni yang kelompak Instagram siap sah kum so di cuma ni sedang siap belum terus nonton itu dah sana itu terus orang sini mejain boleh tanya tu tahu apa tu oh info ni sudah kita kan dah sejarah lah belum kan Okay.